Work from home, work from home. Sherry's eyes opened at 4 a.m. in the morning, from a sleep that wasn't in any way refreshing or dreamy. She wanted to lie down for a bit longer. Her back and arms were sore from all the stitching and cleaning she had to do through the day. But how could she? She was a mother of 5 children, the oldest being 8 and the youngest only turning 6 months last week. She had to make sure there was enough milk, eggs and bread for everyone in the family, often making an errand to Mrs. Porter's barn. A lonely widow, who now made money by selling homemade bread and other farm produce, now that their daily work of sewing had been robbed of them. She quickly drank a glass of water off the taps, acting as the percolated coffee we are accustomed to every morning. There wasn't enough water for everyone to bathe in and it was freezing cold, so she changes to a spare cotton dress that she had cleaned and dried a few days ago. "How are ya, Ms. Potter?" Sherry says. "Alright. How's ya girl? She still hot?" "Nah. I've been warmin' her head with cold water, but it ain't runnin' low. She ain't eaten from 2 days. Little Charlie's been eatin' all af it." "Ha, ha," cackled Mrs. Porter loudly, forgetting she could wake the entire neighborhood. "That cheeky bastard. Ta's been getting cold these days. Cover her up, will ya?" "Sure tang," Sherry says as she hands Mrs. Porter 2 shillings. Sherry runs home and finds her baby awake and crying. Her husband swore at her as his sleep gets disturbed. "Get her outta here," he tells in his slumber. "Get up, and help around won't ya, Cumber Ground?" Now, with her stuck in the house, where her husband is the only earning member, she often got beaten and cussed when he was back home unhappy from unsatisfying work. She feeds baby Ginny and lies her down next to a gown she'd been working on with the dress material she'd snuck little by little from all the many dresses she sewed before all hell broke loose. She had always been so excited about stitching. Yes, it was exhausting. You had to be careful with your work, such that your eyes stung, and your wrists ached. But it was a welcome distraction from all the cleaning she had to do. Plus, there was a meditative calm, a tranquil, that befell her when she sewed. As the thread wound into the cloth and came back out, like the waves of the sea, the fine smell of the cotton when it was brought fresh from the factory. She remembered assisting her mother with sewing many dresses, a tradition the women of the family had been following for what felt like forever. Her mother made her the model for the dresses. "They gotta fit the lady when it's done," she would say, secretly enjoying watching her wide-eyed, fair-skinned daughter spin around in the dress like a princess. This was probably why she never dreamt in her sleep, like the other ladies. She would always dream of the different dresses she could think of, which she would make with the material she had. This was her dream, despite all the helplessness that came with it. Working at home was convenient for her too. She could look after the children at home, instead of them wandering aimlessly in the roads, as both she and her husband were out spending half their time scavenging for jobs, and the other time working odd jobs, with wages they weren't even sure was right for the effort they put in. She could clean the house between making the dresses and didn't have to take the baby with her wherever she went. But a few months ago something called a Jenny had come in that was thought to work much faster than all the men and women put together. They were told they would soon run out of work, and probably had to find other ways to bring money home. She already could see from the roads the black smoke that shot into the clear air from some big buildings nearby, and that people started covering their faces so they wouldn't be coughing like an old chimney. "Who's Jenny? She a new lady in town?" Sherry asked her friend Betty innocently one day, as they stood in line, waiting to get handed out the week's garment to seam, by their employer. "Nah, you asshead. It's a wooden tang. Like a spin wheel or something, that makes dresses faster, outta cotton," said Betty smartly. "Oh. But can it make their dresses in many colors and threads? Surely it can't think of a way to make 'em beautiful." "Who cares 'bout beauty? We work our derrieres off, to make a full dress, and Lord knows who ends up wearin' it. Long as I get my nugget, I don't care if I'm seaming dresses or washin' horses." Sherry was not happy with this change. This spinning Jenny bound her home. She, in fact, harbored thoughts of progressing onto other materials like silks, wools, lace, etc., that the rich often wore, or the shops carried in the big windows. She felt she had the ability to work up a great gown for an evening tea or a ballroom dance.
She even imagined a sleeveless wine red dress, with sheer white cloth fall. Làm ở nhà Sherry mở mắt lúc 4 giờ sáng, sau một giấc ngủ không hề sảng khoái hay mơ màng. Cô muốn nằm thêm một lúc nữa. Lưng và cánh tay của cô bị đau vì tất cả các vết khâu và vệ sinh mà cô phải làm suốt cả ngày. Nhưng làm sao cô ấy có thể? Cô đã là một bà mẹ của 5 đứa con, đứa lớn nhất 8 tuổi và đứa nhỏ nhất vừa tròn 6 tháng vào tuần trước. Cô phải đảm bảo có đủ sữa, trứng và bánh mì cho mọi người trong gia đình, thường xuyên làm việc vặt trong nhà kho của bà Potter, một góa phụ cô đơn, hiện kiếm tiền bằng cách bán bánh mì tự làm và các nông sản khác, giờ là công việc hàng ngày của họ. Của việc gieo hạt đã bị cướp mất của họ. Cô nhanh chóng uống một cốc nước từ vòi, đóng vai trò như một ly cà phê có vị mà chúng ta quen dùng vào mỗi buổi sáng. Không có đủ nước để mọi người tắm và trời lạnh cóng, vì vậy cô ấy thay một chiếc váy cotton dự phòng mà cô ấy đã giặt và phơi khô cách đây vài ngày. Bạn khỏe không, Miss Potter? Sherry nói, được rồi, sao rồi hả, cô ấy vẫn còn nóng. Không, tôi đã làm ấm đầu cô ấy bằng tiếng kêu ếch ếch nhưng nó vẫn chưa cạn. Cô ấy không còn vui vẻ từ 2 ngày nữa. Charlie bé bỏng từ lâu rồi. Ha, ha, bà Potter hét lớn, quên mất rằng bà có thể đánh thức cả khu phố. Tên khốn hỗn láo đó. Mấy ngày nay trời trở lạnh, che cô ấy lại, được không? Chắc chắn rồi, Sherry nói khi đưa cho bà Potter 2 xi linh. Sherry chạy về nhà và thấy con mình đang thức và khóc. Chồng cô đã chửi cô khi giấc ngủ của anh ấy bị xáo trộn. Đưa cô ấy ra khỏi đây, anh nói trong giấc ngủ của mình. Get up và giúp đỡ xung quanh sẽ không ya cumber đất. Giờ đây, khi cô ấy đang bị kẹt trong căn nhà, nơi chồng cô ấy là thành viên kiếm tiền duy nhất, cô ấy thường bị đánh đập và mắng mỏ khi anh ấy trở về nhà không hài lòng vì công việc không như ý. Cô cho bé Ginny bú và đặt cô bé xuống bên cạnh một chiếc váy mà cô đang làm với chất liệu váy mà cô đã lấy từng chút một từ tất cả những chiếc váy mà cô đã gieo trước khi tất cả địa ngục vỡ tung ra. Cô đã luôn rất hào hứng với việc khâu vá. Vâng, nó đã được mệt mỏi. Bạn phải cẩn thận với công việc của mình, chẳng hạn như mắt bạn bị cay, và cổ tay của bạn bị đau. Nhưng đó là một sự phân tâm đáng hoan nghênh khỏi tất cả những công việc dọn dẹp mà cô phải làm. Thêm vào đó, có một sự bình tĩnh thiền định, một sự yên tĩnh, đã đến với cô ấy khi cô ấy gieo. Khi sợi chỉ quấn vào vải và trở ra, giống như sóng biển, mùi thơm của bông khi nó mới được mang về từ nhà máy. Cô nhớ đã giúp mẹ gieo nhiều chiếc váy, một truyền thống mà những người phụ nữ trong gia đình đã làm theo cho cảm giác như mãi mãi. Mẹ cô ấy bắt cô ấy làm người mẫu cho những chiếc váy chúng phải vừa vặn với quý cô khi nó mặc xong, cô ấy sẽ nói thầm thích thú khi nhìn cô con gái mắt to. Nước da trắng ngần của mình xoay người trong chiếc váy như một nàng công chúa. Đây có lẽ là lý do tại sao cô ấy không bao giờ mơ trong giấc ngủ của mình, giống như những người phụ nữ khác. Cô ấy sẽ luôn mơ về những chiếc váy khác nhau mà cô ấy có thể nghĩ ra, những chiếc váy mà cô ấy sẽ làm bằng chất liệu mà cô ấy có. Đây là giấc mơ của cô, bất chấp tất cả sự bất lực đi kèm với nó. Làm việc ở nhà cũng thuận tiện cho cô ấy. Cô có thể trông con ở nhà thay vì chúng lang thang vô định trên đường vì cả cô và chồng đều dành một nửa thời gian để nhặt nhạnh tìm việc, thời gian còn lại làm những công việc lặt vặt với mức lương thậm chí họ còn không chắc phù hợp với công sức mà họ đã bỏ ra. Cô có thể dọn dẹp nhà cửa giữa việc may váy và không phải đưa em bé đi bất cứ đâu. Nhưng cách đây vài tháng, một thứ gọi là Jenny đã xuất hiện được cho là hoạt động nhanh hơn nhiều so với tất cả những gì đàn ông và phụ nữ gộp lại. Họ được cho biết rằng họ sẽ sớm hết việc và có lẽ phải tìm cách khác để mang tiền về nhà. Cô đã có thể nhìn thấy từ những con đường, khói đen bắn vào bầu không khí trong veo từ một số tòa nhà lớn gần đó và mọi người bắt đầu che mặt để không bị ho như một ống khói cũ. Jenny là ai? Cô ấy là một phụ nữ mới trong thị trấn. Một ngày nọ, Sherry hỏi cô bạn Betty một cách ngây thơ, khi họ đứng xếp hàng chờ được chủ nhân của họ giao bộ quần áo trong tuần để may. Không, thằng khốn, đó là một cái thang bằng gỗ, giống như một bánh xe quay hay một cái gì đó, làm cho váy nhanh hơn, hết bông, Betty nói một cách thông minh. Ồ, nhưng liệu nó có thể làm cho những chiếc váy của họ có nhiều màu sắc và nhiều sợi chỉ không? Chắc chắn nó không thể nghĩ ra cách để làm cho em xinh đẹp. Ai quan tâm đến vẻ đẹp? Chúng tôi thực hiện những chiếc áo lót của mình, để may một chiếc váy hoàn chỉnh, và Chúa biết ai là người cuối cùng mặc nó. Miễn là tôi còn git manager, tôi sẽ không quan tâm xem tôi đang may váy hay là ngựa. Sherry không hài lòng với sự thay đổi này. Cái Jenny quay cuồng này đã trói nhà cô ấy lại. Trên thực tế cô ấy đã nuôi dưỡng ý nghĩ tiến tới các chất liệu khác như lụa, len, gen, v.v. mà những người giàu có thường mặc hoặc các cửa hàng kinh doanh cửa sổ lớn.
Cô cảm thấy mình có khả năng mặc một chiếc váy tuyệt vời cho buổi tiệc trà buổi tối hoặc khiêu vũ trong vũ hội. Cô ấy thậm chí còn tưởng tượng ra một chiếc váy không tay màu đỏ rượu, với vải trắng tuyệt đối rơi xuống.